Khi mọi người gặp một cái máy giặt LG Inverter loại 11.5 mọi người, thì dạng máy này nó là bị chập chờn, lúc giặt được nhưng mà lúc không quát, lúc quát được mới không. Thì cái trường hợp này mọi người đang nhìn trên cái bàn phím của nó là máy đang nhảy đèn nhưng mà không quát nha mọi người. Bây giờ như là mình cũng clip này mình cũng chia sẻ cho tất cả mọi các bạn xem cái nguyên lý nó bị như thế nào, mà tại sao cái máy giặt LG này không quát. Chào tất cả mọi người các bạn, hôm nay trở lại với kênh Toàn Đổ Vlog 79. Mình cũng đang đến nhà khách xem một cái giặt LG Inverter. Máy này máy còn mới nha mọi người, ở cửa hàng giặt ủi. Máy này thì nói chung là khách báo á, thì máy này có triệu chứng là giặt xong, nhưng mà khi mà chuyển qua chế độ xả nước xong vắt á, thì máy đứng yên một chỗ không vắt, đèn chập chờn như này, không có lỗi gì hết. Thì cái hiện tượng này á, thì trường hợp máy inverter này thì đôi lúc ra nhiều anh em thợ thầy cũng khó biết, mà mình thì trong cái kinh nghiệm mình sửa lâu năm thì mình có thể mình khả nghi nó là đang bị một cái phần phao hay nguồn cái đường phao từ bao mạch ra. Thì trong những trường hợp này thì clip hôm nay mình chia sẻ với tất cả mọi người các bạn xem. Anh em nào biết rồi thì bỏ qua, anh em nào chưa biết thì tìm hiểu thêm kinh nghiệm. Rồi bây giờ cái máy này hiện tại nó giặt, nó xả nước thôi mọi người, không bắt nè. Rồi mình dỡ nắp lên thì nó báo lỗi dê, thì chứng tỏ là nắp cửa tốt nha mọi người. Rồi bây giờ là mình tắt nguồn, mình bấm qua chế độ bắt thử xem sao. Rồi mình bấm qua chế độ spin bắt nha mọi người. Đèn đang nhảy nè, coi thì nó bắt hay không. Thì hiện tại giờ là giặt đó mà không bắt. Máy đang nhảy xuống số 10 nha mọi người. Để mình xem thử mà nó nhảy xuống nữa coi nó máy bắt hay không. Máy hiện tại giờ là đang xuống chế độ số 10 nha mọi người, nhưng mà thùng máy vẫn không bắt. Để ráng xuống coi vậy số 8 9 nữa coi nó bắt hay không, rồi lúc đó mình sẽ thử cho mọi người xem. Máy này là cũng rất còn mới, máy 11.5 nha mọi người, inverter 11.5. Khách mới xài còn năm mấy. Đối với trường hợp mà những cái trường hợp máy như thế này thì mình cũng chia sẻ trên cái trang kênh của mình rất là nhiều. Anh em nào gặp những trường hợp máy này hãy vào cái trang kênh của mình để mà tìm hiểu thêm kinh nghiệm. Rồi bắt đầu là chứng tỏ là cái máy này hiện tại giờ là không bắt mọi người. Bây giờ mình tắt, mình bấm qua khởi động để lấy nước vào thôi xem sao. Nhưng mà mọi người thấy nó có một riêng biệt nè, khi mình bấm qua khởi động thì mọi người thấy cái đèn phao vẫn nhảy nha mọi người, đèn mực nước nhảy nè, mực nước vẫn nhảy. Thì đối với trường hợp này thì đôi lúc anh em cái lầm là tưởng là trường hợp phao tốt, mà là mọi người nhìn nè, đó mâm vẫn đảo nha, vẫn đảo vẫn chạy. Nhưng mà ngược lại khi nó giặt xong nó xả nước là nó yên nhảy số luôn. Bấm qua chế độ vắt thì nó lúc vắt được không, bị chập chờn. Thì trong trường hợp này thì mình đang khả nghi về cái phao áp lực của nó nha mọi người. Có thể là nguyên do phao áp lực nó sẽ bị hư. Rồi bắt đầu bây giờ mình sẽ tháo ra kiểm tra phao áp lực và kiểm tra cái nguồn từ mà dây từ gắm phao vào. Rồi tháo là mọi người chỉ cần tháo hai ốc sau lưng nè, tháo ra hai ốc ra sau, rồi mở lấy giấy lắp này mọi người. Rồi dỡ ra như mình nãy ra. Thì ở đây thì mọi người nhìn thấy đây là cái phao áp lực nha mọi người. Rút sóc ra thử xem sao. Máy thì như mới, mà như là mọi người nhìn máy rất mới mọi người.
thì đối mình nếu mình giờ mình lấy một cái phao khác mình thử xem sao, rồi mình sẽ kiểm tra từ cái đường nguồn, từ cái bo ra luôn. Tại đối với cái dòng máy Eori này á, tại cửa hàng giặt ủi á, mọi người nhìn cửa hàng giặt ủi nè, thì đôi lúc ra người ta giặt với cái độ ẩm nó rất là cao, giặt hàng ngày. Thành thử mấy cái này nó rất là dễ hư, chứ không phải là máy bình thường mà người ta đang xài cá nhân ở nhà đâu nha mọi người. Đây là đang cửa hàng giặt ủi. Rồi bây giờ mình sẽ tìm cái phao khác mình thử như thế nào mọi người. Rồi cái phao trinh của nó là phao màu trắng nha mọi người. Còn bây giờ mình thay bằng cái phao Eori, cái hiệu của nó là 1BCS này nha. Nếu mà trường hợp là mình thay một cái phao này vào, đối với trường hợp là cái máy mà nó nhảy số mà không vắt thì đối trường hợp là đa số là hư bằng phao mọi người. Còn nếu mà mình thay cái phao mới vào nó vẫn bị á, thì anh em tiếp tục kiểm tra từ cái đường nguồn này, cái đường cấp cho phao nè, 3 dây màu tím, trắng, vàng vào bao mạch nha mọi người. Coi thì kiểm tra mấy cái sóc luôn. Bây giờ trước tiên là mình thay cái phao. Đây cái phao nó đây, mình thay bằng cái phao này nha mọi người. Để mình lột bỏ cái phao ra, bắt đầu là mình thay bỏ vô cho mọi người xem, thử thôi cho nó an toàn. Thay vào là nhét nhét cái phèo vào nha mọi người, để cho nó kín cái đường hơi nha. Rồi mình thay vào, bây giờ mình bấm chương trình vắt thử trước nha mọi người, xem thử nó vắt chưa. Rồi bắt đầu mình thử vặt giặt. Rồi hồi nãy mọi người nhìn thấy là bắt đầu nó nhảy xuống số 10 đứng nha mọi người, nó không vắt nha. Bây giờ là mình thay cái phao vào là bắt đầu nhảy xuống số 9 nè. Là bắt đầu máy xoay nha mọi người. Mình thay vào cái phao vàng á, chứ không phải để phao trắng nha. Đó mọi người xin xem, bắt đầu là máy vắt. Rồi trường hợp này là máy vắt tốt rồi. Bây giờ mình mình lấy nước vào thử giặt, thử xả như thế nào, và test vào chương trình xả xong rồi xả nước ra coi nó giặt xong xả nước ra coi có vắt hay không. Bây giờ là vắt là tốt rồi đó. Bây giờ mình chuyển qua chương trình giặt thử luôn. Sau khi mình bỏ đồ vào, mình giặt thử, mình để qua chế độ mực nước thấp nha mọi người. Giặt chế độ giặt nhanh mực nước thấp nè. Kiểm tra thử coi thử độ giặt và độ xả coi nó còn nó bắt được hay không nha. Thì hiện tại giờ là máy đang giặt tốt nè. Đó mọi người nhìn thấy lâu đầu cái lần đang đảo á. Mình đang sử dụng cái chế độ giặt nhanh để cho nó giặt mực nước thấp thôi, cho nó giặt nhanh để mình kiểm tra tất cả các bạn xem. Rồi để cho nó xả nhanh và coi nó qua chương trình vắt nó vắt được hay không. Để anh em mà rút được, biết được cái kinh nghiệm khi mà gặp những cái trường hợp máy Eori inverter như thế này thì mình có thể là biết được là bị hư cái gì. Tại đối với cửa hàng giặt ủi á, thì mọi người biết sao là người ta được giặt đồ quá nhiều, đâm ra như là máy nó rất là dễ mô hư. Rồi để bây giờ trong thời gian mình chờ cho nó xả nước xong rồi coi nó vắt được hay chưa nè. Gần xả rồi mọi người. Rồi sau khi máy nhảy xuống số 24 nè, bắt đầu là máy bắt đầu là ngưng xả nước cho mọi người. Ngưng xả nước rồi nè. Vì mình chỉ chờ nó bắt thôi. Rồi mọi người nhìn thấy đầu là đèn nhảy xuống chế độ một số 21 này mọi người, 21 nè,
thùng cái đầu máy đầu xoay nè. Thì đối với những trường hợp mà anh em vào á, thì bấm qua cái chế độ mà mở nguồn xong bấm start đề á, thì cái mực nước đèn phao nó vẫn nhảy nha mọi người, nó vẫn nhảy. Đèn mực nước, đèn phao mâm vẫn đảo, đèn mực nước vẫn đá lên đá xuống, thì anh em ngỡ rằng là nghĩa là phao tốt, nhưng thực chất đó thì trong cái trường hợp clip ngày hôm nay thì mình cũng chia sẻ tất cả mọi người các bạn xem, thì cái máy là hiện tại không vắt, nhảy số thôi, không vắt. Còn qua chế độ mà giặt xong xả nước cũng không vắt luôn. Thì cái phương pháp của mình là mình đón ra hư cái phao, thì đó mình thay phao giờ cái phao tốt nè, vắt nè mọi người. Rất là nhiều trường hợp hư, nhưng mà cái ban đầu đầu tiên á, vô mình kiểm tra. Thứ nhất là bấm power mở nguồn start đề là trong hai nút này, và coi kiểm tra cái đèn cái nhảy lên đi xuống không, và cái đèn mà cái đá và đá lại hay không, đồng thời mâm trong này cái đảo hay không, thùng đảo hay không. Thì lúc đó thì mọi người có nghĩ là cái phao tốt, nhưng mà thực chất cái dòng LG inverter này á, thì nó bị hư phao. Nhưng mà hư phao nó hư một trong cái trường hợp nào đó thì máy vẫn giặt lấy nước bình thường, nhưng mà qua chế độ vắt á, thì nó xả nước rồi thì nó đứng đèn luôn, nó nhảy đèn xuống mà nó đứng lòng luôn, không vắt luôn. Bấm qua chế độ vắt cũng không vắt luôn. Rồi máy vắt tốt nha mọi người, thì chứng tỏ là cái máy này là bị hư phao áp lực, nhưng mình thay phao áp lực là hiện tại tốt nè. Thôi clip hôm nay đến đây kết thúc. Mọi người yêu mến kênh mình hãy bấm cho mình một like, một đăng ký kênh, một chia sẻ để mình có cái động lực làm những clip mới. Xin cảm ơn tất cả mọi người các bạn.